Hi mọi người, đây là Shane, thạc sĩ hoặc bậc thầy phân tích sóng Elliott với tấm bằng CEWA Master Designation, được chứng nhận và cấp phép tại Elliott Wave International tại Hoa Kỳ, một tổ chức phân tích kỹ thuật độc lập lớn nhất thế giới hiện nay, đã có lịch sử phát triển hơn 40 năm. Chào mừng đến với channel của tôi, nơi có sự hiện diện của những người đến từ các quốc gia khác nhau. Vì vậy sẽ có những video được trình chiếu bằng Anh ngữ và anh chị cũng có thể xem các video đó với việc bật phụ đề Việt ngữ mà đội ngũ đã chuẩn bị. Ngoài ra đây là nơi mà anh chị có thể học hỏi và xem các phân tích, các dự báo của tôi về thị trường tài chính lớn hiện nay, đặc biệt với công việc hiện tại của tôi là nhà phân tích, dự báo và bao phủ các cổ phiếu trên Sở Giao dịch Chứng khoán Úc Châu cho một doanh nghiệp tại Úc. Ngoài ra, tôi cũng thực hiện các phân tích và các dự báo cho các thị trường khác như hàng hóa, chỉ số, trái phiếu. Những dự báo này sẽ dành cho các quỹ hưu trí, quỹ phòng hộ rủi ro, nhà đầu tư hay các nhà giao dịch cá nhân như anh chị. Hơn nữa thì tôi cũng là một nhà giáo dục, nhà đào tạo về nguyên lý sóng Elliott, góp mặt trong top 50 nhà phân tích sóng Elliott tốt nhất trên thế giới hiện nay. Đồng thời tôi cũng nhận được sự công nhận đến từ rất nhiều người sinh sống tại các quốc gia khác nhau, đặc biệt là các đồng nghiệp trong lĩnh vực của tôi mà anh chị có thể xem qua màn ảnh này. Chào mừng anh chị đã quay trở lại với video phân tích hàng tuần của tôi. Hôm nay thì chúng ta sẽ quay trở lại với việc phân tích thị trường hàng tuần. Ở tuần trước thì tôi không có làm video được và tôi cũng không có cung cấp cho anh chị những cái bản báo cáo hàng tuần được. Anh chị có thể nhận những bản báo cáo đó trong Telegram channel của tôi. Vì tuần trước tôi có nhiều việc phải làm, tôi đang quản lý những cái danh mục ở bên công ty, vì vậy là tôi hơi không có nhiều thời gian, cho nên là tôi không có ra video được, thì cũng hy vọng anh chị thông cảm cho vấn đề này. Hôm nay chúng ta sẽ trở lại với việc phân tích, và trước tiên chúng ta sẽ phân tích về vàng của chúng ta. Như là một số cái góp ý của anh chị gọi anh chị cần có những cái biểu đồ vàng mặc định, đó không phải là biểu đồ tương lai của vàng, thì tôi cũng đã chuẩn bị cho anh chị một cái biểu đồ rất là thân thuộc với anh chị, hy vọng mà nó sẽ hữu ích cho anh chị chúng ta. Trước tiên là tôi muốn phân tích về một chút về bối cảnh của chúng ta. Như anh chị có thể thấy, bối cảnh của vàng đang tăng trưởng rất là cao, và tôi đã từng nghe rất nhiều người nói rằng vàng không có khả năng tăng trưởng cao như vậy. Và thật không may là tôi không làm việc dựa trên những cái cảm tính, là tôi làm việc dựa trên thông tin, hành động giá, và tôi dựa vào những cái chỉ số để tôi đưa ra những cái quyết định như thế này. Thì tôi sẽ nói cho anh chị biết một chút, và chúng ta mở rộng kiến thức của chúng ta về một cái được gọi là tâm lý học đại chúng, một cái điều không thể thiếu khi anh chị thực hiện phân tích sóng Elliott, đặc biệt là phân tích sóng Elliott chính thống tại Hiệp hội hướng dẫn. Tôi sẽ nói tâm lý học đại chúng đơn giản là nó thể hiện những cái bản chất xã hội của chúng ta, mà con người chúng ta có những bản chất xã hội đó, cho nên những cái hình thái đó, những cái cách thức đó nó sinh ra cái chúng ta gọi là hình thức. Vì vậy hình thức là những cái lặp đi lặp lại nên chúng ta có giá trị tiên đoán. Như vậy là những cái mô hình trong nguyên lý sóng Elliott nó hoạt động theo cách tương tự như vậy. Và trong tương lai sắp tới tôi sẽ ra mắt những cái video dài hạn hướng dẫn cho anh chị về việc học nguyên lý sóng Elliott chính thống trở lại. Tất nhiên là khi mà tôi có thời gian rảnh thì tôi sẽ biên tập được nhiều hơn anh chị nha. Rồi, và tâm lý học đại chúng cũng cho chúng ta biết một chút rằng anh chị có biết sự khác biệt giữa thị trường chứng khoán và thị trường hàng hóa như thế nào. Ví dụ tôi giữ những cái cổ phiếu tại thị trường chứng khoán Úc Châu, mà tôi luôn trong một cái tâm thế tôi muốn là cái danh mục đầu tư của tôi phải tăng trưởng dài hạn. Tôi muốn như vậy, tôi muốn ngân hàng trung ương của Úc Châu cũng tăng trưởng, tôi muốn như vậy, tôi rất muốn lợi nhuận, và anh chị cũng như vậy. Tuy nhiên hàng hóa nó hơi ngược lại một chút xíu. Có bao giờ anh chị nghĩ rằng khi mà lúa mì đang tăng trưởng, cocoa, cacao đang tăng trưởng, hay là xăng dầu đang tăng trưởng, và anh chị cũng vỡ òa như kiểu cổ phiếu của anh chị đang tăng trưởng, anh chị sẽ rất vui khi anh chị đi đổ xăng tại những cái trạm cây xăng, và anh chị nói rằng tôi mừng quá khi mà giá dầu đã tăng lên gấp đôi. Tất nhiên con số gấp đôi là tôi chỉ lấy một cái ví dụ minh họa cho anh chị dễ hiểu. Hàng hóa nó sẽ hơi khác so với cổ phiếu, và như vậy chúng ta thấy vàng đang tăng trưởng thì bản thân của vàng cũng là được xem là một hàng hóa. Như vậy là có người vui khi mà chúng ta thấy vàng tăng giá, cũng có người buồn khi mà thấy vàng đã bắt đầu tăng trưởng lên nhiều đến như vậy. Và trở lại với vấn đề của chúng ta, đó là tôi chỉ giới thiệu cho anh chị biết thêm một chút về tâm lý đại chúng trong việc phân tích nguyên lý sóng Elliott chính thống nó hay như thế nào. Và sau này tôi sẽ hướng dẫn cho anh chị thêm về khía cạnh này. Và chúng ta sẽ trở lại với việc phân tích vàng của chúng ta. Ở đây tôi đang thấy làn sóng 3
cho phép tôi được gọi dương giả là màu tím cho nó dễ tôi sẽ phân biệt những cái làn sóng này qua màu, thay vì tôi gọi tên từng cái cấp độ của nó sẽ hơi phức tạp cho anh chị. Tôi đang thấy làn sóng thứ ba màu tím đang được mở ra như vậy và nó đang hướng đến những cái mục tiêu. Anh chị có biết là thông thường làn sóng thứ ba chúng ta có những cái tỷ lệ chúng ta gọi là Fibonacci, nó thường là những cái tỷ lệ xảy ra nhiều nhất, nhưng nó không đồng nghĩa đó là một cái quy tắc. Thực tế sóng thứ ba của anh chị có thể tăng trưởng lên nhiều hơn rất nhiều, và điều này tôi thấy khá thường xuyên trên thị trường hàng hóa với những danh mục mà tôi theo dõi như đường hay là dầu thô hay là kim loại hay là đậu nành vân vân. Nó rất là nhiều thứ như vậy, nó tương tự như vậy, cho nên chúng ta phải hiểu cái đó chỉ là những cái hướng dẫn của chúng ta chứ nó không phải là những cái quy tắc bất biến. Cho nên làn sóng thứ ba của chúng ta thực tế có thể tăng trưởng nhiều hơn rất nhiều so với như vậy. Và điều quan trọng đáng nói là vàng đã kiểm tra được một cái mức mục tiêu mà tôi nghĩ là nó rất nghiêm trọng và nó cũng rất là cần thiết với làn sóng thứ ba, đó là 200% so với làn sóng thứ nhất. Thông thường chúng ta có cái tỷ lệ làn sóng thứ ba sẽ xấp xỉ bằng với 161,8 lần làn sóng thứ nhất, và hiển nhiên đó không phải là một quy tắc, đó chỉ là những hướng dẫn có khả năng xảy ra nhiều nhất. Và khi mà tăng qua khỏi mức cao đó, chúng ta sẽ tiếp tục tiến đến mức tiếp theo ở 200%. Và khi mà mức 200% để kiểm tra, nó sẽ có một số vấn đề là nó có thể là kết thúc làn sóng thứ ba tại đó, nhưng nó cũng có thể là cho chúng ta thấy làn sóng thứ ba sẽ tiếp tục vượt qua mức này và tiến đến mức bội số của 38,2%, quy đổi ra là 261,8%, tức là làn sóng thứ ba của chúng ta sẽ tăng lên cao hơn nữa. Như vậy ít nhất là dữ liệu trên bối cảnh cho chúng ta thấy là chúng ta đang theo dõi rất là chặt chẽ cái chuyển động của làn sóng thứ ba tại đây. Bây giờ tôi sẽ tiến hành phân tích cho anh chị trong triển vọng ngắn hạn hơn. Thì tôi thấy triển vọng trong ngắn hạn hơn cho phép chúng ta có làn sóng thứ 5 tiếp tục đẩy lên cao hơn. Và làn sóng thứ 5 màu xanh biển anh chị đang xem, nó là một phần nhỏ hơn của làn sóng thứ ba. Như vậy nói cách khác là nó có một cái dấu hiệu khác ở trong triển vọng ngắn hạn cho chúng ta thấy rằng làn sóng thứ ba của anh chị có thể tiếp tục đẩy lên cao hơn nữa. Và tôi đang thấy giống như một cái sóng hiệu chỉnh, tiếng Anh gọi đó là correction, và cái correction này nó có thể là một cái double zigzag, nó cũng có thể là một cái sóng hiệu chỉnh zigzag kép đó anh chị, hoặc là một cái sóng hiệu chỉnh flat, tôi gọi là sóng hiệu chỉnh phẳng. Như thế nào đi nữa thì nó đều cảnh báo cho chúng ta biết rằng có một cái điều gì đó đang xảy ra với vàng, và cái xu hướng của nó đang bị sắp sửa phải giảm xuống thấp hơn với một cái sóng hiệu chỉnh như vậy. Và như vậy nó là một cái ý tưởng cho chúng ta thấy rằng theo sau những cái sóng hiệu chỉnh, chúng ta đều thấy sự trở lại của một cái sóng động lực. Sóng động lực tôi gọi ở đây là làn sóng thứ 5, và sóng thứ 5 này nó là một phần của sóng thứ ba màu tím anh chị đang xem. Như vậy có khả năng sau khi mà cái sóng hiệu chỉnh này kết thúc, chúng ta sẽ có một cái sự đẩy lên cao hơn với làn sóng thứ 5 để hướng tới mục tiêu tiếp theo. Như vậy chúng ta xem xét một chút xíu về triển vọng này, thì thật khó để cho chúng ta dự báo được những cái sóng hiệu chỉnh đang hoạt động. Nó có rất nhiều những mô hình khác nhau. Anh chị có thể xem những cái mô hình điển hình như là sóng hiệu chỉnh tam giác, sóng hiệu chỉnh phẳng, sóng hiệu chỉnh zigzag, nó có rất nhiều loại khác nhau. Vì vậy rất khó để dự báo được những cái sóng hiệu chỉnh. Vì thế là chúng ta chỉ xem nó như là một cái thiết lập để cho chúng ta chuẩn bị cơ hội giao dịch tiếp theo. Và đó cũng là dự báo của tôi dành cho anh chị về vàng, cùng với mở rộng kiến thức chúng ta một chút xíu về tâm lý học đại chúng và thị trường hàng hóa và thị trường chứng khoán. Tất nhiên tôi nghĩ là trong tương lai những cái điều mà tôi trong cái khía cạnh giáo dục và tôi chia sẻ với anh chị, nó sẽ là những cái điều rất là hay ho. Những cái kiến thức của nó thực sự là những cái kiến thức nó mang cái tính học thuật rất là cao anh chị nhé. Rồi, tiếp theo tôi sẽ xem xét về biểu đồ của bạc. Thì biểu đồ của bạc thì tôi thấy là bạc cũng đang có một cái xu hướng chung là tăng trưởng lên cao hơn. Tất nhiên là chúng ta đang thấy 5 sóng màu xanh lá nó đã hoàn thành. Nó đồng nghĩa là sóng thứ 5 màu xanh lá kết thúc thì chúng ta sẽ có một cái sóng A, sóng B, sóng C đẩy xuống thấp hơn. Nhưng cũng có một cách gắn nhãn khác là gì? Tôi có sóng 1, sóng 2 và sau đó sóng màu xanh lá của anh chị lại tiếp tục. Tôi gọi đó là extension, có nghĩa là nó mở rộng ra thì anh chị sẽ thấy nó trở thành 1, 2, 3 ở một cái cấp độ nhỏ hơn nữa, và chúng ta sẽ có làn sóng thứ tư màu tím và sóng thứ 5 màu tím. Như vậy là bối cảnh cho chúng ta thấy có đến 2 cái cách gắn nhãn khác nhau trong trường hợp này, và không ai có thể biết được gắn nhãn nào chính xác đang xuất hiện. Kể cả tôi hay là kể cả những bậc thầy tại hiệp hội cũng không ai biết được điều này. Chúng ta chỉ có thể chờ đợi. Và một cái lưu ý là khi mà bối cảnh của chúng ta không có rõ ràng thì anh chị phân tích những cái triển vọng trong ngắn hạn nó sẽ có giá trị cao hơn. Triển vọng trong ngắn hạn thì tôi thấy là giống như một cái sóng hiệu chỉnh đang phát triển, và tôi nghĩ sóng A đã hoàn tất và chúng ta sẽ có một cái sóng B có thể đẩy lên
cao hơn một chút nữa, và sau đó sóng C trở lại đẩy xuống thấp hơn. Rồi khi đó chúng ta sẽ tiếp tục xem xét cái việc là cái sự đẩy xuống này nó đóng vai trò gì, liệu nó có cung cấp cho chúng ta một cái cơ hội để chúng ta thực hiện những cái call option, những cái quyền chọn call mua lên, hoặc là có cơ hội cho chúng ta thực hiện những cái quyền chọn long, sorry anh chị, vị thế long để anh chị mua lên hay không, thì khi đó chúng ta sẽ xem xét sau. Nhưng ít nhất giai đoạn này là một cái rủi ro cho anh chị thấy là bạc có khả năng tiếp tục giảm xuống thấp hơn. Tiếp theo tôi muốn xem xét về biểu đồ của dầu thô. Tôi nhớ là tôi có trình bày cho anh chị về biểu đồ dầu thô trong những cái số phát sóng của tôi, cũng như những cái tài liệu, những cái bản báo cáo hàng tuần mà tôi cung cấp cho anh chị một cách miễn phí ở trong Telegram channel của tôi. Thì tôi đã nói rằng sự tăng trưởng của dầu thô là đang phát triển lên với làn sóng thứ hai màu xanh lá. Và có vẻ như làn sóng thứ hai màu xanh lá này nó đã kết thúc rồi anh chị. Và rất có khả năng chúng ta đang trở lại làn sóng 3 màu xanh lá để thị trường có thể đẩy xuống thấp hơn rất nhiều. Đó là một số cái dấu hiệu cho chúng ta thấy được là cái bối cảnh có khả năng cho thấy dầu thô sẽ giảm giá. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành phân tích triển vọng trong ngắn hạn của nó. Thì tôi đang thấy những cái sự đẩy xuống với những cái hành động giá rất nhanh chóng, rất sắc nét như vậy. Đặc biệt là một cái sự đẩy xuống từ mức cao 85-64 này tôi thấy rất sắc nét. Thường những cái dấu hiệu sắc nét như vậy nó gợi ý cho tôi đó là những cái sóng thứ ba đang hoạt động. Và nói cách khác là chúng ta có thể là đang bắt đầu làn sóng thứ ba, hoặc chúng ta đang ở đâu đó trong làn sóng thứ ba. Vì vậy cái giá trị ở đây mang đến cho chúng ta thấy là chúng ta phải thực sự nghiêm túc về việc dầu thô sẽ giảm giá xuống thấp hơn. Và khi mà cái mức hỗ trợ 80-30 này bị vượt qua, đơn giản có những cái mức hỗ trợ kháng cự trên thị trường. Khi mà những cái mức hỗ trợ bị xuyên thủng thì lần lượt những cái bằng chứng nói cho chúng ta biết rằng cái xu hướng tăng giá nó đang bị suy thoái nghiêm trọng. Và chúng ta đang phải tích cực mở rộng cái quan điểm chúng ta ra, chúng ta phải đón chào những cái quan điểm giảm giá. Thì đó là cái sự hoạt động của những cái mức hỗ trợ và kháng cự. Và như vậy chúng ta thấy nếu mà dầu thô giảm xuống thấp hơn thì tôi có những cái mức cao như thế này, nó đóng vai trò là những cái mức kháng cự cho chúng ta. Những cái mức kháng cự này nói cách khác, khi mà giá vẫn duy trì thấp hơn những mức kháng cự này thì những cái quan điểm giảm giá của chúng ta nó sẽ luôn được củng cố. Và ngược lại, khi mà từng mức kháng cự bị tăng lên, nó đang cảnh báo cho chúng ta thấy là sự trở lại của một xu hướng tăng trưởng. Bằng chứng chính là việc anh chị thấy những cái kháng cự lần lượt bị xuyên thủng. Đó là cách hoạt động của những cái hỗ trợ và kháng cự rồi chúng ta đang xem và chúng ta đang thấy trên dầu thô. Như vậy, nói cách khác, chúng ta có thể tận dụng những cái cơ hội giảm giá xuống này. Anh chị thấy đó cũng là một cơ hội khá tốt. Và chúng ta có thể đặt những cái mức stop, hoặc là anh chị tính toán phí premium nếu anh chị giao dịch options, bằng cách là anh chị có thể tham khảo những cái ngưỡng sau, những cái ngưỡng hỗ trợ, những cái ngưỡng kháng cự của tôi. Hoặc là anh chị dựa vào những cái phong cách giao dịch của riêng anh chị và anh chị có một cái mức stop tốt hơn chẳng hạn. Đó là từng cái lợi thế trong từng cái hệ thống của anh chị. Và cái việc khó nhất của tôi là cung cấp xu hướng dài hạn cho anh chị và những cái dự báo với độ chính xác cao để chúng ta nắm được cái tình hình xu hướng hiện tại đang chuyển biến như thế nào, để anh chị tận dụng tốt được những cái xu hướng này. Ngoài ra, nếu anh chị là những doanh nghiệp đang tìm kiếm những cái mặt quản trị rủi ro thì tôi cũng phân tích cho anh chị hiểu được những rủi ro mà anh chị đang gánh chịu anh chị nhé. Tiếp tục tôi sẽ xem xét về Bitcoin. Về Bitcoin thì có một số cái quan điểm mà tôi thấy là như thế này. Ở đây là một cái bối cảnh dài hạn của chúng ta về Bitcoin. Anh chị thấy làn sóng thứ ba đã chạm đỉnh và làn sóng thứ tư đang mở ra để đẩy xuống thấp hơn. Làn sóng thứ tư này phát triển dưới dạng Anh ngữ gọi là flat, còn Việt ngữ chúng ta gọi là sóng phẳng. Và sóng A của nó chia nhỏ thành 3, sóng B của nó cũng chia nhỏ thành 3 và sóng C của nó chia nhỏ thành 5. Và điều đáng nói là chúng ta phân tích bối cảnh, chúng ta có những cái mục tiêu giá, chúng ta thấy sóng thứ tư chưa kiểm tra được những cái mức hỗ trợ như thế này. Vì vậy là tôi đắn đo trong việc suy nghĩ rằng Bitcoin có thực sự chạm đáy tại cái mức thấp này không, hay là Bitcoin sẽ tiếp tục đẩy xuống thấp hơn để kiểm tra những cái mức thấp dưới này, cũng là những cái mức quan trọng với nó, và sau đó lấy lại được sức mạnh để tăng lên cao hơn. Đó là cái băn khoăn của tôi, cái suy nghĩ của tôi về Bitcoin ở biểu đồ giá một ngày, cũng là bối cảnh lớn. Nhưng mà khi tôi xem xét ở trong triển vọng ngắn hạn thì có một số cái dấu hiệu nó ngược lại so với những cái gì chúng ta thấy ở bối cảnh. Và công việc của nhà phân tích là phải xử lý những cái dữ liệu trái chiều như thế này để chúng ta đưa ra những cái đánh giá khách quan nhất. Và bây giờ là triển vọng của tôi ở trong ngắn hạn. Tôi thấy giống như là sóng C, anh chị đang xem nó đã hoàn tất 5 sóng. Tôi gọi đó là 5 sóng màu tím, anh chị có thể xem.
Đôi khi anh chị sẽ thấy những cái biểu đồ nó có những cái tam giác như thế này, nó thực sự không phải là những cái tam giác tôi gọi là hoàn hảo, perfect. Anh chị phải hiểu là đó không phải là một cái quy tắc, cũng không có quy tắc nào quy định cho anh chị rằng một cái tam giác của anh chị phải thật là đẹp, phải thật là hoàn hảo, phải thật là rõ ràng. Điều đó không phải, điều đó chỉ là những cái hướng dẫn có xác suất cao nhất. Và với những cái đếm sóng như thế này, tôi có thể chắc chắn với anh chị đây là những đếm sóng tốt nhất mà tôi hay là một bậc thầy khác cùng thực hiện, là bởi vì tôi đang có một cái kinh nghiệm, tôi có sự am hiểu về nguyên lý sóng Elliott rất chắc chắn về toàn bộ học thuật của nó, và cái sự chứng minh cho anh chị thấy điều đó chính là tấm bằng sáng giá của tôi. Vì vậy tôi nghĩ là tôi sẽ không có tranh cãi về những cái đếm sóng khác nhau. Và bản thân tôi thì có những cái đếm sóng tương tự như hiệp hội, và tôi tự tin vào bản thân mình có thể thực hiện được điều đó, cho nên nó có thể là một cái cơ sở cho anh chị tham khảo theo. Nó cũng có thể là giống như những cái điều mà nó đúng đắn cho anh chị tham khảo theo. Và tất nhiên là chúng ta sẽ không tranh cãi về những cái đếm sóng khác nhau trong thời điểm này anh chị nhé. Và tôi thấy rằng sóng thứ 5 của chúng ta màu tím có vẻ đã hoàn tất tại đây. Như vậy nói cách khác, sóng C của anh chị hoàn thành 5 sóng. Như vậy hai cái ngữ cảnh nó hoàn toàn trái ngược với nhau. Một thứ là chúng ta đang thấy nó chưa kiểm tra được những cái mức thấp, một thứ là chúng ta đang thấy nó đã có những cái dấu hiệu rồi. Như vậy rõ ràng đây chính xác là những cái gì nó ném vào mặt chúng ta mỗi ngày mà chúng ta phải xử lý trên thị trường. Bản thân tôi làm nhà phân tích, tôi bao phủ cổ phiếu trên Sở Giao dịch Chứng khoán Úc Châu cũng như vậy. Chúng ta phải xử lý tốt những cái tình huống này để chúng ta đánh giá được những cái rủi ro và chúng ta thoát khỏi những cái rủi ro đó cho cái tài sản, cho cái danh mục đầu tư của chúng ta. Và cái cách hữu ích nhất tôi muốn nói cho anh chị biết mà tôi đã áp dụng rất lâu, đó là chúng ta chờ đợi cho đến khi một cái đếm sóng ngược chiều so với cái đếm sóng chính của chúng ta trở nên sai. Chúng ta có một cái quy tắc rất là rõ, anh chị có thể xem những cái video học nguyên lý sóng Elliott chính thống. Mặc dù đó chỉ là những cái giới thiệu ban đầu, nó chưa phải là những cái kiến thức thật sự, nó chỉ đang giới thiệu cho anh chị biết nhiều hơn, nhưng mà tôi nghĩ nó cũng có giá trị trong thời điểm này. Sóng thứ tư màu tím không thể di chuyển kết thúc bên trong lãnh thổ vùng giá của sóng 1. Anh chị để ý có những cái thuật ngữ như là không kết thúc và không di chuyển vào bên trong lãnh thổ vùng giá của sóng 1, thì sau này tôi sẽ làm kỹ về vấn đề này. Nó không có đồng nghĩa là một phần nào trong làn sóng thứ tư, ví dụ như một phần nào đó của sóng thứ tư di chuyển vào bên trong lãnh thổ vùng giá số 1 nhưng sóng thứ tư kết thúc ở bên ngoài, thì điều đó vẫn là hợp lệ với quy tắc, và chắc chắn những quy tắc này đều đến từ nguyên lý sóng Elliott chính thống, và chắc chắn là không có quy tắc nào bị phá vỡ anh chị ha. Rồi, như vậy cái mức ở đây nó đóng một cái vai trò cho anh chị biết là một cái mức tiềm năng để chúng ta có thể biết khi nào mình sai. Nói cách khác, anh chị đang lo ngại xu hướng giảm giá này tiếp tục đẩy xuống thấp hơn, thì chúng ta có một cái điểm vô hiệu tại đây là phủ định lại cái điểm vô hiệu này là gì? Chúng ta thực hiện phép phủ định thì khi mà giá tăng lên cao hơn khỏi mức này thì có phải là mô hình 5 sóng đẩy xuống của sóng C nó đã sai? Như vậy khi đó là sóng C của chúng ta đã kết thúc. Rất đơn giản, tôi sử dụng một phép phủ định lại và chúng ta biết được cái dữ liệu đó rất chính xác. Vì vậy là tôi có một cái mức quan trọng cho anh chị, khi mà giá tăng lên khỏi 68.210 đô la, chúng ta sẽ trở lại với làn sóng thứ 5, đẩy lên cao hơn rất nhiều. Đó là những cái mức mà anh chị cần phải biết khi anh chị thực hiện phân tích sóng Elliott, và nó đóng cho anh chị một cái vai trò rất quan trọng trong cái vị thế dài hạn của anh chị. Và cuối cùng là tôi sẽ phân tích một chút về Vietnam Index. Vietnam Index thì tôi đã có nói cho anh chị biết là trước đó tôi nói tôi không có khẳng định đây là sự tăng giá của làn sóng thứ 5, bởi vì chúng ta phải xem xét nhiều yếu tố khác. Nhưng mà cái dự báo tăng giá gần đây thì có vẻ là nó đã bị xuyên thủng, và cái dự báo đó đã không còn chính xác. Và như vậy là cái quan điểm từ trước tôi nói rằng đây không phải là làn sóng thứ 3, nó đã chính xác anh chị. Anh chị có thể xem toàn bộ sóng thứ 2 màu xanh lá của anh chị nó vẫn đang diễn ra, và anh chị đang thấy sóng A của sóng 2 màu xanh lá, sóng B của sóng 2 màu xanh lá, và giờ đây là sóng C của sóng 2 màu xanh lá đang đẩy xuống thấp hơn. Một cái mẹo mà tôi sẽ bật mí cho anh chị biết, đó là trong cái tôi gọi là tính cách sống, Anh ngữ nó gọi là wave personalities. Nó nói rằng làn sóng C bên trong một cái sóng hiệu chỉnh phẳng có độ sắc nét cao hơn so với làn sóng A và làn sóng B. Một số dấu hiệu đó đang hiện hữu dần dần. Đó cũng là một trong những cái cơ sở giúp cho chúng ta dự báo được những cái thiết lập chính xác. Vì vậy, có thể kết luận rằng trước mắt Vietnam Index có thể tiếp tục đẩy xuống thấp hơn đến những mục tiêu này. Và mục tiêu phổ biến nhất của nó với một cái sóng phẳng A, B, C chính là nằm ở xung quanh khu vực điểm kết thúc của làn sóng A.
Đó là cái nơi kết thúc phổ biến của nó, nhưng chúng ta có những mức hỗ trợ chúng ta cần xem xét trước mắt. Như vậy, Vietnam Index trong trung hạn sắp tới có khả năng giảm giá xuống nhiều đấy. Miễn là giá của chúng ta vẫn duy trì thấp hơn những cái mức kháng cự tích cực như thế này, thì cái quan điểm này nó sẽ luôn được giữ vững. Bởi vì những cái mức kháng cự như tôi nói với anh chị, nó đóng vai trò cho anh chị thấy một cái xu hướng giảm sẽ tiếp tục. Ngược lại, khi mà những cái mức kháng cự lần lượt bị phá vỡ thì nó đang phủ định lại cái quan điểm giảm giá. Chúng ta chỉ sử dụng một phép phủ định là chúng ta có thể hiểu được là những cái diễn biến trên thị trường nó đang xuất hiện như thế nào. Và vì vậy, tóm tắt lại, Vietnam Index sẽ tiếp tục giảm xuống thấp hơn, hướng đến những mục tiêu trước mắt ở đây, thậm chí là ở đây. Trong khi giá liên tục duy trì thấp hơn những mức hỗ trợ tích cực này. Và như vậy chúng ta đã hiểu được trong trung hạn Vietnam Index sẽ tiếp tục đẩy xuống thấp hơn. Chúng ta xem xét một chút về triển vọng thì rõ ràng tôi đang thấy những sự sắc nét liên tục xuất hiện. Sự sắc nét chính là những cái sự điển hình của làn sóng thứ ba, rất nhanh chóng, rất sắc nét. Đó là đặc tính của nó. Vì vậy nó gợi ý cho chúng ta rằng chúng ta đang bắt đầu làn sóng thứ ba, hoặc chúng ta đang ở đâu đó bên trong làn sóng thứ ba. Như vậy, phân tích của tôi cung cấp cho anh chị những cái dữ liệu, những cái mức rủi ro và cung cấp cho anh chị những cái tri thức mà anh chị sẽ được học khi anh chị học ở những tổ chức phân tích kỹ thuật trên quốc tế. Và tất nhiên những tri thức này đều là những tri thức đúng đắn, không có cái nào tôi tự nghĩ ra. Chính xác tôi được học những cái gì thì tôi sẽ chia sẻ cho anh chị những cái điều đó, và chắc chắn nó là những cái đã được nghiên cứu, đã có lý luận, đã có luận văn nghiên cứu rất kỹ càng. Và tôi hy vọng anh chị có những cái trải nghiệm tốt nhất ở channel của tôi, là một channel cung cấp những cái tri thức rất là tốt cho anh chị, những cái tri thức mà tôi gọi đó là ở cái trình độ quốc tế hoặc tương đương. Tôi hy vọng nó sẽ hữu ích với anh chị, và nếu có thời gian tôi sẽ tiếp tục thực hiện những video như thế này. Nếu anh chị cảm thấy thích thú với những video của tôi, về việc mà tôi mở rộng ra, tôi chia sẻ thêm cho anh chị biết về những cái khía cạnh khác trong phân tích nguyên lý sóng Elliott, thay vì tôi chỉ tập trung phân tích hoàn toàn, thì anh chị có thể để lại những cái comment phần bên dưới, và đừng quên cho tôi một nút like, vì thuật toán của YouTube họ sẽ ưu tiên cho những cái video nào có nhiều nút like nhất. Anh chị cũng có thể chia sẻ những cái kiến thức nguyên lý sóng này đến với cộng đồng của anh chị, để cho mọi người có thể được học nó một cách miễn phí. Và đây là những cái tri thức rất giá trị, và hy vọng nó sẽ hữu ích với tất cả anh chị. Xin chào, tạm biệt anh chị. Chúc chúng ta có một buổi chiều tối bình an. Xin chào.